chính hồng mao, đó chính là mao trước thiệt của loài cho cứ xong với cái bước tìm không bao giờ mà dừng lại dù những khó khăn trong gai thất bại. Ta cần phải sống cùng ấy thế mà trước mắt ta vẫn còn bất công. Xin lỗi, ta đã có đầy đủ khó khăn cách mấy thì cũng không ganh đua. Cố gắng với những thứ khập khiễng chỉ vì xuất xứ của mình ta nên thua. Chấp nhận sẽ ta phụ phải hàng núi cao đâu có sẽ tan, nhưng mà quyết tâm anh như là biển, dù ra sao ta vẫn có thể cản. Dù không có đến đâu thì ta cũng không màng, vì sức mạnh vô biên và ý chí ta vô vàng. Dù không có đến đâu chẳng bao giờ đứng lại bất khuất, bởi để thất bại và gần bất công sẽ thành bất bại. Em là ai trả lại đây những anh bình minh nơi ta chỉ vì em có thấy tiếng sóng gầm gào vang vách đá.